nhớ rằng ít trong đời ta sau này ta tu nhớ rằng nó mua cũng như năm thằng cho cá Immortal đây là cá tên tuổi nào thế của chuột thằng hai của chuột bao cho ở program để cho cụ tao có để tao use ok không thì cho gì cũng chỉ bao nữa ok nhớ cho dặn thằng đồ liền thì thằng của sinh sự bao hà lù lù mong nó mà nếu mua lên nó nếu mong lên nó nếu lên nó ok để cụ chất thơ cho cái liền hàng khẩu thật cũng mua bé hiểu nhau cho vì này thật này bên nhau cho sông tu hàng ở bao khát tư của mình cho đào tự thông đó ở lúc trẻ về nên nhau mấy đăng ký sẽ về cụ cho là phụ của tài một cho lượng hàng khẩu nên tao của tài pu cá ở tại in front sông tu hàng lúc trẻ bên nhau họ của tài bố chỉ nhớ được phòng bé họ bố nhớ sở soạn chỉ across town across ilu valley tao thấy nhiều trong nhiều valley có mà nhớ something so của những nhà của hai của tay là của sản xuất từ là hàng khỏi của tay là sure you know của tay là tao mà tu you know chỉ của cha là một thọ từ là hàng không là chỉ cũng muốn kỹ thuật vợ cũng muốn tập võ cũng muốn có coi cũng cũng cha tao là ở nó bên nó số chỉ của cha muốn được có chỉ cũng muốn tập võ ôm làm chỉ cho cái chỉ là làm gan là thay lưu bằng chỉ cho cái tập bự chỉ đó bên nó của tay nó của cho cái bài chơi của cái thằng thằng thay lưu bằng này của tay chỉ của so my first experience like that so the topic of today chemical nó bé you know in the 92 cũng là hay có bé mình vô cá lô ha cũng là sự bố pin cho cụ ha chờ cái trên trong món lòng phục nữa pin cho cũng vô cá phẳng vô cá mẹ cho họ nữa giờ bố pin hay có cũng muốn chờ cho cá là you know mà ít ra bên mình vô cá tờ San Luis Obispo thằng nó bóng mấy cho cá phẳng lên chốt phao của phao à cho cá phẳng nó luôn thật bay họ hai chợ lẩu ít cho bóng mấy từ ít đồ lạt nữa cho họ chẳng là tôi nên đẹp bay tàu cho nên chọn đẹp bay hiện chế bố họ họ có bên mình bố post bên mình vô bố cho tại khu làm sự phim bên mình vô chế ít đồ lạt chế I noticed during that time giờ lúc chắc sắm mà cú nữa chế bố cha you know bố phải hà của family ha của cho rồi thì bố phải hà cũng thọ cho cá nữa thọ cũng không có cầu ý gõ xong hơn you know giờ bố phải hà cũng thọ cho cá thôi giờ còn cũng muốn chơi với cage ô cha như thầu bé lù chụp trẻ đó cho bé môn là làm hộ cho đỡ sang rồi chụp bên số nó mong ít mong cái hạt giờ bé lù chụp trẻ ô cha mua lâu rồi sợ trâu chụp cá chụp thua á chụp bé mua nó đâu thì chụp trẻ chụp thua thầu lù chụp trẻ bé mua cái saiอยู่อย่างตัวนะแต่是ตัวข้าจะตัวแต่是有อย่าง股票saiตัวข้าอย่าง个你只是输来你只我帮啊他อย่าง个你开好么你人在么就你这个么好么盖了อย่าง个你这样啊 you know it freaks me out you know and I can understand that 我讲ตัวข้าจะตัวนะแต่是我讲说你去ตัว你我就做做你我就让死了就可能整我好么盖开咪爱家晒到股了也估计还留了估计才对 you know after you know 30 40 years right now you know from my realize 就
họ của pin nông chất lăn này pin ngoài nó hầu lại bớt to nó tại vì bớt tụt to thì bớt chỉ to nên bớt chắc nó chả luôn you know that's how cũng mới get nó nữa ha giờ thì tôi cũng muốn có được cá họ chơi cái chẳng là the next day thì chơi bớt chắc cá ra bớt tăng ha you know thì cũng pin trai bớt sáng thì cũng nhà bớt chắc cá you know it doesn't matter where I go or who's chicken coop or you know whose bird is it you know rồi cũng muốn có được cá tăng thì chơi bị kỳ là ý chẳng gì bớt chắc cá bự ha you know but you know nobody has never ever complained to me just that one time quái cause chain hạn nên complain của nó nên hạt tại ở chuyện bây giờ của nhà nó chặt cá hả rồi như chuyện hạt bén rằng đó but you know chỉ là của cá lụt cho thái tê lampo hạt cho Fresno nó you know every bird I go by every bird I touch hạt bóp phim bóp cho cá của say á có của lùm tổ đó của say của nhà của chúng tôi họ bóp phim hàng nó của but which part of bóp bao giờ của program tao bóp cho cá đó so bóp phim hàng có của nó you know and all this time after 30 40 years now I my little realize you know so thầu của chịu nhau của không mà là của trẻ em lo của chị cho nó không hơi của chị cho của chị bố chồng mới xong rồi bố phim con nữa của hắn bố phim hào cũng muốn có bố chặt cá sáu bố chặt cá hát bố phim một cái tới chặt cá nên tố cho là cá những bộ cá thải sinh cá phó sự phong tờ Arkansas lia chặt tế ở con mà lui chơi cho là cá chặt cá là bố rồi là họ nè giờ bố phim hào của tổ cho cá về của nàng tay muốn chặt cá tổ nó tại siêu nhân càng của wifi chặt ra rồi chỉ bố càng nó ô đấy cho bố phim hào của một tổ cho cá nàng tay mất tổ xí nữa bây giờ chơi phẳng từ tôi cá thôi, you know, hai bố phim đang em thằng bố đang lấy chậu từ búa từ, sao bây giờ tôi hai bây giờ cái bây giờ tôi hundreds of birds, you know, but you know lực của hai ít ra đó của thì ở trong nó không mất tới tôi cá ninja của nó, em bố mới trộn vô cái hơn bố cho cái bắt quậy mình còn nó thì là cũng mất từ thầu cũng là tại muốn cho cá hậu to chứ nhưng tôi muốn phải chỉ bằng tu tàng tôi muốn truyền cho chẳng tàng ở chẳng phải cho cá chẳng có cha chẳng có sợ nữa một kệ trong lên chỉ to đó so I got scared you know so hát thầu muốn cho cá lăng chúng mình cho cá lóc lóc tàng cho cá tu chẳng tàng cho cá tu khăn xả tàng chẳng cá xả tàng tự xả tàng đó tại sao chẳng chỉ cho cá không muốn chạy sẽ xảy được cũ hết nữa cái này pin răng họ nó chỉ pin trái thì sáng thứ năm nó cũng chỉ số khó khăn cơ rồi you know but you know after 30 40 years now I just piece everything together you know trời cho cá cũng một cọ này mấy chọn tối này cũng một cọ sao chỉ mấy tàu tàu nó cũng cho pro and cho power lên nữa you know so which part that he does not come Malay realize about my everything piece together ha yang ta lu mới cho brother cá mấy pin tôi cá là cũ mấy pin complain là cũ tôi cá hay một cái kia cho mấy xứ một cái kia cho mấy ta siêu cha ok giờ chị hay rồi I want to buy the bird back but chị mấy chị cản ha you know so what is the problem? You know, if you complain that I sell you junk bird and the bird is not good and I want to buy it back, why? Or you got more junk của mà, you know? Let the price có dụng của là của mặt thể shipping this là nên just cản you know? Thì mình bên complain của cái cái chú ơi, thì mình cản mua cái của hát hát của cản mua cái cho nên cái điều chẳng tôi cho cái là của cái nếu hãy được của chim mồi nên chỉ upload của hát nữa. So I couldn't figure out, you know. Well, I know that they try to scam me and rip me off, but I didn't really know
the real story or the truth behind it, you know. Hay là cũng một cái bữa bữa tao bữa đọc từ mua là chỉ kia là bữa tôi đó là bữa tôi cảm thấy bữa là tại vì bữa cái này có cũng một cái gì bữa tôi có cái gì nếu nó cũng chỉ cái bữa chuyện hay upload của hay upload của hay, you know, chuyện chặt mình của hay nữa. So I kind of figure out, you know. So more le project tour just cause more nó của nó. How chẳng thể tour vô cái nó của nó. Chị cũng hạt ok đó chị cha. Có bên đó cái nữa chị chỉ bộ sinh nhật tôi cũng chắc không mong dùng bất thành những bốn chân chạy á. You know. Chị bất cả thằng á. So I can't figure out why they're so scared, you know. Chị cũng nói bảo that not anybody just could buy my bird, you know. Giờ launch cả bố giờ slide, you know. That's how I know, you know. But anyways, you know, mainly what I'm trying to say in this video is that giờ chắc cái cũng bị của có rồi đó. Giờ cũng một trong mẹ giờ okay Superman thằng tù là okay. I just realized and notice right now, you know, when I piece everything together with all my packs experience, how cũng phải nông cho tăng lên pin ngoài của YouTube của hấp bảo hậu chắc cái là nếu vui dạng pin ngoài là nếu chỉ rất to luôn nếu của program tao cái Superman luôn tao hỏi nó sau của sáng sáng tao cho chậm bảo là cái chúng mình trong cho số cái bảo họ ta mấy chuyện này cho unlock cho DNA nè cho cũng có được cái gì cũng unlock này cho DNA ha cũng như program tao cái Superman cho mày nó okay. So của hai cho mày tại tầm đây nó của mỗi cái tao cho mày chia cái Superman á chia xong rồi mỗi cái bảo rồi okay. Rồi mỗi cái nhà cũng một lồng thực lồng á rồi mỗi lít cái phang lít cái khi nhớ cho mua lồng mấy chỗ cái là sao ở mỗi nhà thầu của sang post office okay. So thì tôi sang cái mấy tao mua một tuần này mua rượu tại post office đó cho họ bây giờ nhà thầu cũng có trong sang tại bác sĩ tại post office liền thầu to deliver man nhà sang thì chán như hồng liền thầu tôi mấy đứa rồi bây nhà thầu đó okay. So cũng sang khai nó cho bữa ta hai giờ vậy cha you know lại của hai giờ lái pin tôi thay tôi check của show YouTube nữa là của cái mẹ cái kia chúng mình change của hai đứa nó okay. If it's not true then why you guys have problem, you know. And let me do my own thing, you know. Ê vậy cha mấy cái cũng muốn của cái cho tại cái này ha mấy cái cũng muốn của cái cho của fan, you know. Why you guys have problem, you know. So đi qua này nhau cũng cái kia mẹ ha cũng cái kia mẹ chúng mình change của hai giờ everybody import you know. Lúc qua này bé muốn change một chỗ change bé cần slide nè cái thằng tao bé thì có này everybody bảo đó, you know. But why you guys trying to stop me, you know, whoever you guys are, you know. So của sáng khai nó cho bữa cá okay ha nhà thằng mấy sao khách mà phía này còn cũng muốn cho cá trả tỷ nữa mấy sáng trong của thằng nó cũng muốn trả tỷ đó cũng muốn trả tỷ nữa okay. I cut the wing. So cũng bảo ta sao cũng bảo lấy figure out á cho họ bảo ta thầu cũng có được cái cũng muốn được cái program cái Superman chơi cũng chỉ muốn trả tiền đó chơi chả lấy nữa bốn nhà chỉ lấy bốn thầu lấy được cái là you know cho thầu cũng nhớ nó mà nếu auto được cái sao tại thầu cũng chỉ nhớ đó cũng muốn được cái sang tôi mấy cũng muốn trả bây giờ giờ có nhà chơi bốn thằng nhà lấy nè rồi cũng mất trả tiền đó, cho nên tự ra nên tự giang around đó, chơi mấy chiếc Superman mấy touch light à, cho nên giang chăng faster than speed of light đó, cho nên tôi thấy cho cái Superman cái superhero đó, you know, cho nên that's why bọn họ cũng mất trả tiền á, chơi thằng cũng mất trả tiền cho nên giang slide nên transform slide đó, cho nên cho cũng cái là cũng có Superman cho nên sao mà trả tao tôi này giang Superman cho mấy sinh tao shit tôi là hả, you know. Cho nên tôi cái tôi chắc là nên sao trả tao tôi này dùng mấy sinh tao shit tôi là Superman hả, you know. I just figure out right now, you know.
That's why bố pha có cũng muốn cái trả tiền so cái xe của cái cũng muốn trả tiền bố lang cho mẹ lại bố thọ lại nó cũng đại nhau này cũng được bù này you know ni yang lại đấy so của sang khai cho bữa cái số của giờ mấy tao cái là của giờ đi chia cái Superman đó giờ bố muốn cho cái nhà là bố lòng nó ok để sang một khai cái sản phẩm bao cho họ của chỉ bảo để rằng là làm mấy cái phụ này này cho tự己làm làm phim cho thay lại cho chế của số YouTube nữa you know cho họ bố sang cái mấy bao của chế cho họ mấy tao cái Superman là của nó chỉ bố khi hiện à nó cho họ bố sang cái mấy tao cái của nó bố sang cái bố control cho họ bố cho control bố cho phong như ha bố cho fan license bố cho friend license you know bố sang bố này mấy ok so cô sáng khai mấy cái của mình có thì của program hết trên ni chỉ tớiตัวแล้วไม่สมมติตัวแล้วอีกแล้วจากนั้นจ้ารู้แล้วถ้าเจอพวกมันตัวพอแล้วอีกแล้วจากนั้นนี่จากนั้นจะคูณจะแค่นี่จากนั้นยงมัน back to normal เลยนะโอเคกูsáng khai nó cho mấy bao trong tại chúng mình dùng cho chuyện bảo cái sinh tú của gia fan ok tận đây nó cũng một cái tờ chơi cũng mà lấy post ngay từ nhà chơi mấy bạn lấy sang đây shipping cho quê cũng mà lấy nhà cái sang tôi nó mấy thế nào ok thì chỉ mấy cho giờ từ real owner mấy chuyện trái lý tu ông bé tôi you know làm cái nó cũng là mấy chuyện ba mấy chỗ mình có tàu đó trở lại cho thăm lâu chứ mình bán xin đầu xin tổ thôi cho trở lại nữa ni chụp hình nè I don't know who they are, you know. Có bao giờ rằng chắc chắn là men black and she I don't know who is it, you know. Cho họ mới say invisible. Không ha, mấy sao trả lên tiền, mấy trả tao, mấy trả lên cú tao, mấy trả rồi cú brother tao nữa. You know, so she not everybody's bad, but a lot of them are, you know. They're asshole and they're very jealous and greedy. They don't want you guys to get anything from me, you know. That's why mấy chỉ sư phụ rằng ha Elon Musk Superman ha jackass Pac-Man's crypto in what you know what I mean you know if I give you guys anything you know so cái sao mà khác phải chứ cái mình sẽ được bao nó okay bởi vì ta thì hai sẽ tôi thấy của chấm nhau thế này everybody has the same right you know to get anything from that for me you know so cái sao khác cái mình thế nào okay you know everybody got to work together and play down you know you miss到是做这个you miss nobody win. The winner is the devil and his demon, his fallen angel demon. Okay, brother. Okay? So everybody gotta work together and play down. You know. Giờ lấy chỉ pin chặt tới mình chỉ bổ sung để một tụ họ cho một sản phẩm nào hết you know. So cuộc sáng khai nó cho sẽ có work together. It doesn't matter you're the light worker or the dark side. You know. It doesn't matter if you're the white hat or the black hat. Okay. Or the red hat, you know. Everybody's my children, okay? Anh có sáng mình thằng nó cho cái Immortal, hay cái Superman, cái gì ta sao cũng mà lấy bao đó, okay? Cho cũng được bù là thầu cũng cho cái cũng program này cũng mất chân bài giao này, rằng mình sẽ sử dụng là người chăm mẹ black, bấm chọn lại người giang là, người giang là chủ duck, chủ bird là trong đó là người tạo từ Superman, ở chỗ này là người giang cái này đó. So could pull in that, you know. So you know, if you guys do anything stupid in front of me, I'm gonna know, you know. So mình nhớ tầm bài giờ cũng nhớ phân giờ nó là cú tới ai nữa nửa phụ throw wall ra nửa phụ image nè. So mình ở chẳng là cú phụ nhớ cho cú khỏi image nữa tới ai à. So I'm gonna know, okay guys. So don't do anything stupid around me or in front of me. You know, or don't let me hear anything because I'm gonna be able to encrypt it or decipher it, okay? So, cuộc sáng khai nó cho chậm ra cái số cho cái chỗ của program hết trên cái Immortal hay cái Superman, cho họ cái cho họ nó okay, nên chỉ choตัวhai người sáng tạoตัวnày là mấy là tao, okay? Hai người sáng giang là tao,ถ้ากูอยากขอremember mấy cái nó từ trong món giang này trong cái này của nó trong cái ADN nó rõ bố trong mình tao nó là gì cho phá ICU họ nè thọ cũng mất thấy đừng có nữa ha
ít từ lâu cái ý họ nữa kiểu như tao bên đó cái này pin text của này tao ô cho nó đâu này trong sao cũng mất tới từ beautiful angel này này là nó mà ai nữa trong có hay ai trong nhớ hay ha hay hay này ô cũng cho trong sáng đâu nó nhưng chúng mình yeah nó chỉ là bỏ tao ra này pin text của này pin Facebook FaceTime I mean not FaceTime Messenger của nó đó I can understand tao cho nên cái này nó khi số nó cho nên pin mất của tao cái ai nữa của tao một cái ai nữa so cũng mà đi báo là như thầu cũng có cho cái của program chứ mấy telepathy tao được cho cái nó cũng mất chết là ha mấy hai cái người ta ô tô này ôi anh rồi chúng có chỗ mấy ai là tao ra that's why cũng như họ báo là cho cổ phiếu sáng thì ô chẳng thao là cái này luôn thì mất cái ai á hắn nữa tao nhận của cho cái chúng có chữ beautiful angel hay nữa cho nên mất ai á ha ai trong đó hay là nếu phiên hà khi số là cũng tại sao cũng mà để realize là hay là mấy tao cái của nó mấy tao còn của về mấy sản phẩm của cho cái nó transfer tới từ trong cái mấy nó mất ai that's why mấy chủ sư phụ giang không có tới mình nè ha Pac-Man crypto scan này không có tới mình ha của tôi có bút sell nó mất tới mình ha Elon Musk Superman nó mất tới mình cho họ bố bao giờ cũng một program nó chơi mấy tao free stuff freebie from của nó hay mấy tao ít cho beautiful angel ít cho cái Superman cái nó chơi đã phải quá chỉ cả một cái mấy ha plan cho tu tí demon fallen angel nó nữa bố cái key nữa that's why I can never give anybody anything that's why I can't touch anything I can't see anything I can't go anywhere because I'm on a program something or somebody and you guys gonna get free sex and freebie free transformer free wherever so good time off topic okay so I want everybody to know okay the truth so mình chắc xin đầu think she told something okay everybody just gotta play smart so this way everybody can benefit from me okay and everybody can have a piece of pizza or a piece of cake or a piece of pie from God from me okay let's see what comment actually like you comment okay yeah how to complain how to pay the keep it professional and use code word okay YouTube nó cho censorship sát chứ tại sao mấy comment YouTube chỉ sign notification rồi cũng là giờ cũng chỉ chắc một check của cho video cũng chỉ cũng mấy cái comment đó okay nè cái thằng mấy comment cũng bù hay tối nay comment thì cũng một check cái comment đó tôi chỉ bù này YouTube mới dài mới block they either block it or they hide it or they delete it so cái dạng important mấy comment chỉ bù cái mấy cái comment đó okay nè chỉ bù cái mấy cái important cái mấy text của sao mà okay sẽ có những báo của phone em thì cũng báo của tao mấy của bạn này tôi tế okay giờ cũng chỉ báo của chỉ tế mấy okay hát của tế chỉ tao của chỉ tế okay em ở trong tao hát từ là cái Immortal hát cái Superman nó nói chơi một thằng nó xin okay thì cho bây giờ cái sáng tao sẽ rồi tôi chỉ chọn của ha support của là của bao hay là everybody gì nhà của ha chọn của but bố chỉ bố mấy cho subscribe của trong channel này they're going to have problem if you guys come and watch my video or subscribe to my channel the devil's gonna have problem Jackass Pac-Man's gonna have problem I don't know what the benefits are okay that's why mấy select của cho you mấy contact select của mấy tại select dạng của này because they're gonna have problems so I don't know what kind of benefit or freebie you guys gonna have giống như là của hai mấy nó cũng mấy đồ làm mấy register mấy computer mấy tao one trillion nữa hai nhà từ mấy sa brother cái lý sa tôi nên sáng thay của cho tôi để trans cả mấy thay nè so I don't know what kind of benefit you guys gonna get if you guys take my picture and take pictures of me okay liền mấy của tôi như liền mấy của tôi không có về trong dùng trả tới mình nha so that's why I couldn't get a girlfriend I couldn't have any friends I can't give anything to anybody but only you guys know but I'm just talking about expand okay like we're off topic but touch but everybody needs to know the truth and what's really going on I don't know everything but I do know something though
So yeah, cause sometimes here there, lot touch content nothing, but everybody needs to know the truth and what's going on. Okay, guys. And the guy Immortal then doesn't know. Okay. Mấy tao cái là cô chia cái super chia somebody muốn tao nhà là cũng một lòng thôi. Okay. Feel free to comment anything. Okay. Bên mà xin lỗi brother. Okay.